Hello, xin chào tất cả các bạn. Mình là Mai Thành Hiệp. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước cơ bản sử dụng Google Maps API trong lập trình Android. Sau khi xem xong video này, các bạn có thể tự tạo cho mình ứng dụng, tìm đường đi giữa hai điểm A và B bất kỳ trên bản đồ. Wow, giống như ứng dụng mình đã viết sau đây. Bật lên, chương trình sẽ hiển thị tại khu vực Nguyễn Văn Cừ, Đại học Khoa học Tự nhiên. Các bạn cũng có thể hiển thị tại các địa điểm khác tùy bạn. Các bạn nhập địa điểm xuất phát. Ví dụ tôi muốn đi từ Đại học Khoa học Tự nhiên, muốn đến Bến Thành. Tôi nhấn Find Path. Wow, chương trình sẽ hiển thị đường đi từ Trung tâm Tiên học Đại học Khoa học Tự nhiên tới Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời hiển thị các thông tin khác như là quãng đường 2,3 km và thời gian để đi từ A đến B là 10 phút. Wow, cũng hấp dẫn phải không nào các bạn? Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau vào Google Maps API nhé. Ok, bắt đầu các bạn tạo ứng dụng mới, New Project trong Android, đặt tên Google Maps API Demo. Ok, Next. Và các bạn chọn Google Maps Activity. Next. Finish. Sau khi tạo xong project với activity là Google Maps thì Android Studio sẽ dừng tại màn hình Google Maps API để cho các bạn nhập key vào. Bởi vì muốn sử dụng Google Maps API các bạn phải cần key của riêng mình. Để đăng ký key, các bạn vào trang Console Google. Nếu các bạn chưa có project, các bạn có thể tạo Create a Project, name Google Maps API Demo. Create. Sau khi tạo xong, các bạn vào Google Maps Android API và kích hoạt API này. Các bạn vào Credential để tạo key, kích API key, chọn Server Key, Create. Ok, đây là key của các bạn. Các bạn nhập key vào. Ok, bây giờ chúng ta cùng nhau xem đoạn code mà Android Studio là phát sinh nhé. Chúng ta thấy class tên là Support Map Fragment và đoạn lệnh này là đoạn lệnh ánh xạ cây layout của Google Maps cho biến Map Fragment, và biến này gọi là Get Map Async, dùng để khởi tạo Map System. Sau khi khởi tạo Google Maps thành công thì lệnh này sẽ thực hiện. Lệnh này sẽ tạo một vị trí có vĩ độ là -34 và kinh độ là 151. Đây là vị trí của Sydney. Đoạn lệnh add markers giúp add một cái markers và một cái bản đồ tại vị trí cho trước là vị trí Sydney và tiêu đề là markers in Sydney. Đoạn lệnh move camera giúp di chuyển màn hình đến vị trí là Sydney. Bây giờ chúng ta cũng chạy thử nhé. Run. Ok, phóng to lên. Ok, đó chính là vị trí Sydney. Bây giờ chúng ta sửa thành vị trí là khoa học tự nhiên nhé. Maps. Hồ Chí Minh OS.
and marker tự nhiên Phố Hồ Chí Minh. Chúng ta muốn phóng to, chúng ta thêm dùng lại là zoom và phóng to 18 lần, phóng to 18 như vậy. Đây là vị trí trường đại học khoa học tự nhiên được marker. Ok. Tiếp theo, ta muốn hiển thị các kiểu khác nhau trong Google Maps. Ta dùng lệnh set map type. Google Maps API hỗ trợ 3 kiểu, đó là kiểu map type normal là bản đồ hiển thị đường bình thường, map type satellite bản đồ vệ tinh, và map type terrain bản đồ địa hình. Bây giờ chúng ta sẽ thay đổi thành map type satellite và chạy run. Cùng xem kết quả nhé. Ok, bây giờ bản đồ đã chuyển đổi thành bản đồ vệ tinh. Ok. Để cho phép người dùng hiển thị vị trí hiện tại của mình trên bản đồ, ta dùng lệnh set my location enable to antennas in the run. Click vào biểu tượng my location. Ok, đây là khu vực mình đang ở hiện tại. Tiếp theo, để add marker vào một vị trí nào đó trên bản đồ, dùng icon của chúng ta dùng lệnh dot icon big map description factory dot from visual dot drawable dot copy một cái icon vào pushing ok. Đấy. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách vẽ các đường polyline trên bản đồ qua các vị trí cho trước. Để thêm một polyline bằng map set s polyline new polyline option dot s, bạn nhập các tọa độ mà polyline này sẽ đi qua. Ví dụ khoa học tự nhiên cái trường đại học Sài Gòn, lấy tọa độ, copy, thêm các điểm trung gian, ví dụ đại học khoa học tự nhiên đi qua ngã ba New Lawn đi tới cổng đại học Sài Gòn.
left long đi tới Đại học Sài Gòn. Này ta muốn độ rộng là 10, muốn color là red, red. Ok, vậy từ Đại học Khoa học Tự nhiên đi tới ngã ba, đi tới trước cổng Đại học Sài Gòn, đi tới trường Đại học Sài Gòn. Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn tìm đường đi giữa hai điểm bất kỳ trên bản đồ sử dụng Google Direction API. Các bạn có thể tìm kiếm từ khóa Google Maps Direction API trên mạng. Các bạn sẽ vào được trang này. Thì cái đường link của nó thì nó có dạng là http maps.googleapi.com maps API directions output hỏi parameters. Output thì các bạn có thể xuất hành định dạng JSON hay XML. Google khuyên bạn dùng JSON. Trong ví dụ của mình cũng sử dụng JSON. Và các tham số truyền vào. Ở đây các bạn chú ý hai tham số đặc biệt, đó là origin, là cái này có thể là một cái address, một cái đoạn tắt của địa điểm, hoặc là một cái cặp tọa độ, kinh độ, quỹ độ, hoặc là một place ID của một địa điểm nào đó. Direction là địa điểm đến, thì nó cũng tương tự, là bạn còn một address hoặc là một cái cặp tọa độ, kinh độ, quỹ độ, hoặc là place ID. Cái key này là cái key project của bạn, ở trước bạn tạo rồi, nhưng tuy nhiên bạn phải cần kích hoạt Google Direct API. Bạn vào console, các bạn vào project của bạn. Ok, các bạn search Direction API. Các bạn chọn Google Maps Direction API, các bạn click Enable. Ok, bây giờ chúng ta lấy lại cái key của project trước. Rồi các bạn chạy thử ví dụ xuất ra định dạng là JSON parameter origins bằng khoa học tự nhiên và destination bằng Bến Thành và key bằng key này enter. Các bạn sẽ thấy kết quả trả về dạng JSON. Thì kết quả nó là các bạn để ý đến các tham số như là row route có các less là các tọa độ mà đi giữa các địa điểm. Các bạn có end address là Bến Thành quận 1, địa điểm cuối mà nó nhận diện được từ chữ Bến Thành. End location là cái tọa độ, kinh độ, quỹ độ của Bến Thành. Address, start address là nó nhận diện được Đại học Khoa học Tự nhiên thành Trung tâm Tiên học Khoa học Tự nhiên, và start location là chỗ Trung tâm Tiên học Đại học Khoa học Tự nhiên. Đây là step, là các bước. Các bạn có khoảng cách giữa điểm Đại học Khoa học Tự nhiên đến Bến Thành là 2.3 km và thời gian là 10 phút. Các bạn có thể đọc thêm tài liệu Google Maps API để biết thêm chi tiết. Ở đây bạn cần chú ý đến một cái tham số nữa, đó là Points Overview Polyline. Đây là một cái danh sách các tọa độ từ
đường đi từ Đại học Khoa học Tự nhiên tới Bến Thành mà nó được encode, nó được nén lại. Các bạn cần phải giải nén ra. Ok. Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách code ứng dụng Android để tìm đường đi giữa hai điểm bất kỳ trên bản đồ bằng cách giới thiệu cái đoạn code mà mình đã code. Sau đó đoạn code này mình sẽ share lên GitHub và gửi link cho các bạn. Thì chúng ta cần phải có một cái edit text để nhập vào địa điểm đầu, edit text để nhập địa điểm cuối, một button file path và một cái map. Ok, thì button ánh xạ, hai lần này là ánh xạ, edit text và button. Thì button file path click vào thì nó sẽ send request, gọi hàm send request thì nó sẽ lấy đoạn text origin, đoạn text destination, kiểm tra có rộng hay không để cảnh báo cho người dùng. Nếu các điều kiện trên ok hết thì nó sẽ quanh cho cái object direction finder để thực thi việc là lấy dữ liệu và parsation và hiển thị trên đường đi, về đường đi trên bản đồ. Hàm SQ ban đầu sẽ cần phải download raw data from cái link. Nếu chúng ta nhập vào Đại học Khoa học Tự nhiên và nhập vào Bến Thành thì cái này sẽ download nội dung từ link này. Thì chúng ta cần phải có một cái hàm create URL. Hàm này truyền vào direction API là cái đường link này, này, và origin bằng encode cái đoạn text mà người dùng nhập vào, cái địa điểm xuất phát mà người dùng nhập vào, và destination bằng encode URL encode cái đoạn text mà người dùng nhập vào, và key Google API key. Ok. Sau khi có cái link xong thì class download raw data sẽ thực hiện nhiệm vụ download cái đoạn JSON này về máy. Thì nó sẽ tạo ra new URL cái link đó và nó sẽ open connection. Nếu thành công thì nó sẽ get input stream, và từ input stream nó có đọc các stream và trả về string cho người dùng. Sau khi download thành công thì nó sẽ hàm orange parse SQ thực hiện, và nó sẽ thực hiện parse JSON để lấy các thông tin cần thiết. Thì JSON data bằng new JSON object, cái data này là cái đoạn kết quả này. Sau khi gọi hàm JSON object mà truyền vào cái dữ liệu thô đã lấy về thì JSON data này sẽ trở thành JSON object. Thì chúng ta cần lấy cái thông tin các root. Cái root này là một cái mảng vì nó có dấu ngoặc vuông, nên chúng ta cần phải JSON array JSON roots bằng JSON data get JSON array roots. Ok, thì cái root này thường là nó chỉ có một phần tử, nhưng trong một số trường hợp, ví dụ như là Google API có nói là khi trường hợp alternative bằng true thì nó có thể trả về nhiều kết quả. Thông thường thì chỉ có một cái entry of root được trả về. Trong trường hợp là alternative true thì nó có thể trả về nhiều kết quả, thì chúng ta phải xử lý nhiều kết quả. Thì chúng ta for cái mảng này, chúng ta lấy một cái object root, JSON object root bằng cách get JSON object tại vị trí y. Chúng ta lấy thông tin overview polyline của một root, của một
Cái này là của một route nha. Cái này là danh sách các tọa độ từ địa điểm đầu đến địa điểm cuối. Chúng ta cần lấy thông tin less. Các bạn có thể lấy thông tin tùy thích. Ở đây mình lấy cái thông tin là distance và duration and location, start location. Lấy các and address. Lấy các thông tin này distance này, duration này, and address này, and location, start address, start location. Mình sẽ lưu vào một cái đối tượng tên là root, class root, lưu vào thì cái hàm decode polyline sẽ decode cái đoạn overview polyline đã lấy được. Cái đoạn này sẽ decode cái đoạn này thành một cái danh sách kéo về danh sách các tọa độ. Danh sách các tọa độ ở dạng là lat long. Cái đoạn này các bạn có thể tự viết hoặc là search trên mạng. Ok, thì trả về là một cái danh sách các root. Thì sau khi thực hiện xong thì listener sẽ gọi hàm on direction finder success. Hàm này trên activity sẽ nhận được là on direction finder success và sẽ xử lý các routes để nhận về. Thì mình for các routes, mình zoom tại vị trí là start location và mình hiển thị các thông tin là thường là cái route này là chỉ có một thôi, mình để for cũng được. Ok, mình sẽ zoom tại vị trí start location 16 đơn vị. Mình sẽ set tag duration. Set tag này là cái này là thời gian này, distance này, và mình sẽ tạo cái marker trên bản đồ tại vị trí là start location, filter là start address và destination, end location và end address. Cái đoạn lệnh polyline options mình sẽ tạo ra polyline options, sau đó mình sẽ add các tọa độ, danh sách các tọa độ, các point. Hồi nãy cái đoạn tag mà mình đã decode được đó là một cái list của lat long, thì mình for cái list này thì mình add tọa độ vào polyline options. Sau khi add xong thì mình add vào map dot add polyline, truyền vào polyline option. Thì cái này nó trả về polyline mình dùng để mình lưu lại, để sau này mình có thể xóa cái đường đi đó, mình dùng hàm remove như cái này này. Tại vì cái root này là một cái mảng nên mình sẽ lưu cái này, polyline cũng là một cái mảng luôn. Thì để mình xóa mình gọi hàm remove để xóa. Nếu không xóa thì các bạn thì cái đường polyline nó vẫn nằm trên bản đồ, không thể xóa được. Ok, chúng ta nhập đại học tự nhiên Bến Thành này, file pass thì chương trình sẽ hiển thị cái vị trí được trung tâm đại học khoa học tự nhiên này, trung tâm tiên học trường học khoa học tự nhiên 27 Nguyễn Văn Cừ. Và cái danh sách các tọa độ này là mình đã add vào vỉ này. Và địa điểm cuối là Bến Thành quận 1 thành phố Hồ Chí Minh Việt Nam. Bến Thành quận 1 thành phố Hồ Chí Minh Việt Nam này. Và các thông tin là 2,3 km là mình lấy thông tin từ distance và duration là 10 minutes. Mình có thể chuyển thành
Đại học Bách Khoa quận 10 Fine Arts. Thì Đại học tự nhiên bạn sẽ nhìn thấy được cái đường đi tới trường Đại học Bách Khoa quận 10, trường Đại học Bách Khoa thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Bách Khoa phường 4 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh. Xong, ok. Xong, bây giờ thì các bạn có thể tự tạo cho mình một cái ứng dụng giống như ứng dụng của mình, sử dụng Google API. Ngoài ra thì các bạn cũng nên tìm hiểu các API nâng cao như là autocomplete. Các bạn có thể search là autocomplete Google Maps API. Các bạn sẽ vào trang đây, place autocomplete, thì khi người dùng gõ thì nó sẽ tự động nhận diện ra các địa điểm mà phù hợp với người dùng như Đại học Khoa học. Thì nó sẽ auto complete cho mình các địa điểm này. Hoặc là API là geocoding. API này giúp chuyển một cái address tag thành tọa độ địa lý trên bản đồ. Các bạn có thể search là geocoding Google Maps API. Thì nó cũng giống như cơ chế là trả về dạng JSON mà các bạn xử lý. Thì đây là Đại học Khoa học tự nhiên, thì nó sẽ trả về cái tọa độ địa lý tại Đại học Khoa học tự nhiên cùng với các thông tin khác. Ok, xin cảm ơn các bạn đã xem video này. Nhớ nhấn like, subscribe, ủng hộ mình nhé.